kéo đường điện rồi tắt điện đi để ngồi chim ra ngoài bên kia đi. Tắt rồi, em tắt rồi. Tắt hết rồi. Bây giờ ra được rồi đúng không? Trời ơi, cô máy ở đây cô chụp, cô quay. Máy Con quay Máy rồi. cô đi quay được không? Được không? Con đi quay được. Cô ơi, để tí Con quay. ra con nói chú, con hãy quay cùng cô. Tí quay được tí con gửi qua cho. Nó cũng được. Nhưng mà máy cô không biết cô không biết gửi qua như thế nào. Chim vô thăm phòng máy rồi.